Bạn có bao giờ cảm thấy mình cô đơn đến độ tưởng chừng không ai trên đời này hiểu mình, quan tâm mình hay bảo vệ mình chưa? Cái cảm giác nằm trùng mình giữa đêm, nhìn lên trần nhà, rồi thở dài thiệt sâu, tim nhói lên một nhịp. Ủa, có ai thương mình không ta? Ừ thì, có thể người ngoài không thể hiện rõ ràng, có thể cờ rớt vẫn chưa rep tin nhắn, bị má la vì điểm thấp, nhưng nè, ngay trong cơ thể bạn đó, có một đội quân hùng hậu, trung thành, yêu bạn vô điều kiện, bảo vệ bạn từng giây, từng phút, từng cọng lông chân, đó chính là hệ miễn dịch. Nghe nó khoa học quá đúng không? Nhưng thực ra hệ miễn dịch là những chiến binh âm thầm canh gác và yêu bạn bằng cách rất bạo lực, kiểu đứa nào dám đụng tới bé của tao, tao nuốt chửng. Đó chính là vai của đại ca, đại thực bào. Đại thực bào, nghe tên là biết bự rồi. Nó to gấp nhiều lần so với mấy tên vi khuẩn nhỏ xíu tấn công bạn mỗi ngày. Ví dụ, bạn dẫm phải cái miệng chai, ối dồi ôi, vi khuẩn tụi nó chen chúc kéo vô y như chợ trời ngày sale. Nhưng đừng lo, ngay lúc đó, đại ca đại thực bào xuất hiện từ khắp nơi, từ da, từ mô, và bắt đầu chiến đấu. Nó không thèm nói nhiều, chỉ có hành động, nuốt chửng từng con vi khuẩn một. Một lần nuốt là chục, trăm con bay màu. Vừa nuốt vừa nhai, vừa phóng enzyme tiêu hóa ra như uống sinh tố vi khuẩn vậy đó. Nhưng vì cơ thể bạn quý báu quá, nên khi đại thực bào ra tay, vùng đó sẽ hơi sưng. Không phải vì vi khuẩn ghê gớm, mà là do đại ca hoạt động tích cực quá trời. Tới khi số lượng vi khuẩn đông quá, như fan meeting BTS vậy, thì đại thực bào mới bắt đầu gọi cứu viện. Nó tiết ra một loại protein đặc biệt, như kiểu nhắn tin nội bộ cho 500 anh em trong team, tình hình khẩn, tới hỗ trợ gấp. Và thế là bạch cầu trung tính, một dạng siêu chiến binh khác, từ trong máu ùa ra chiến trường. Bạch cầu trung tính đúng nghĩa là không nói đạo lý, chỉ biết xả thân. Nó phi thẳng từ mạch máu, lách qua mấy khe hẹp, trường qua thành mạch tới nơi bị thương, kiểu đây rồi. Tao tới, rồi bắt đầu tạo lưới bẫy, bao vây vi khuẩn, đánh úp từng con một. Mà bạn biết không, sau 5 ngày chiến đấu không nghỉ, bạch cầu trung tính sẽ hy sinh. Nó tự chết đi để không làm tổn thương cơ thể bạn. Thứ mà bạn thấy là màu trắng, chính là xác mấy bé bạch cầu oanh liệt sau trận đánh dữ dội đó. Có bao giờ bạn nhìn thấy mổ rồi rưng rưng cảm động chưa? Không đâu. Nhưng giờ bạn biết rồi đó, nó là sự hy sinh đẹp đẽ để bảo vệ bạn. Thấy chưa? Có người âm thầm yêu thương bạn bằng cách chiến đấu, đổ máu, thậm chí chết vì bạn, không phải là cờ rớt đâu, là bạch cầu đó. Nhưng nếu tình hình vẫn chưa ổn, nếu vi khuẩn thuộc dạng trùm cuối, đại thực bào và bạch cầu trung tính không xử lý kịp, thì bộ não, trung tâm chỉ huy, sẽ cho kích hoạt một loại tế bào rất tình báo tên là tế bào tua. Tế bào tua là kiểu nhân vật trong phim điệp viên vậy. Nó lén lút đến chiến trường, chôn một mẫu vật từ vi khuẩn, virus, nấm gì đó, rồi ôm chạy về căn cứ hạt lympho, nơi có tế bào T đang chờ đợi. Ở đây, tế bào tua sẽ trưng bày mẫu vật vi khuẩn như kiểu, anh ơi, đây nè, có ai trong số mấy anh em chuyên xử cái này không? Và trong số hàng triệu tế bào T đang nằm ở hạch, thể nào cũng có một đứa trúng ngành, kiểu như ồ, cái này tôi học rồi nè, để tôi lo. Tế bào T đó bắt đầu nhân đôi, không phải hai, mà là cả ngàn bản sao, tạo thành đội quân đông nghẹt. Một phần thì phóng ra chiến trường, giúp chỉ huy trận đánh, một phần thì trở thành tế bào T nhớ, ở lại căn cứ, ghi nhớ mặt mũi kẻ thù để lần sau thấy là xử ngay, còn một phần sẽ đi bắt tay với đội tế bào B, chuyên gia chế tạo vũ khí. Tế bào B, hay còn gọi là cỗ máy sản xuất kháng thể là đỉnh của đỉnh. Khi bắt tay với tế bào T đã được kích hoạt, nó nhân bản chính nó ra thành hàng tỷ bản, rồi bắt đầu sản xuất ra kháng thể. Thứ giống như tên lửa có điều khiển, bay tới đúng con vi khuẩn bị đánh dấu, gắn vô rồi giúp cả đội còn lại xử lý gọn lẹ. Và khi mọi thứ kết thúc, không ai uống trà ăn bánh mừng chiến thắng đâu. Họ tự rút lui, tự phân rã, tự chết hoặc lưu lại ký ức chiến trận để lần sau. Khỏi cần hỏi tên địch, gặp là tấn công luôn. Bạn thấy không? Cơ thể bạn là một vũ trụ đầy phép màu. Mỗi khi bạn cắt tay, nhức đầu, hay thậm chí chỉ là hắt hơi, là một đám vi khuẩn đang bị đánh tơi tả bên trong bạn. Bạn tưởng bạn cô đơn. Bạn tưởng không ai yêu bạn. Bạn nghĩ là không có ai vì bạn mà hy sinh. Bạn ơi! Từng giây, từng phút, từng đợt tuần hoàn máu, từng đợt bạch cầu ra trận, là cả một hệ thống đang yêu bạn bằng cách điên cuồng và bền bỉ nhất rồi đó. Thế nên, lần sau đừng nhìn vết thương mà than khổ. Nhìn nó và biết rằng, ồ, mấy đứa trong đó đang bảo vệ mình quá trời. Đừng gãi mũ. Hãy chào mũ như thể
Cảm ơn các chiến sĩ đã chiến đấu vì mình. Tình yêu không phải lúc nào cũng đến từ bên ngoài. Nhiều khi nó ở trong từng tế bào nhỏ xíu, âm thầm hy sinh mỗi ngày, chỉ vì bạn xứng đáng được bảo vệ. Và đó, các bạn ơi, là câu chuyện cảm động đẫm nước mụn về một tình yêu thầm lặng đến từ những anh em bạc cầu, đại thực bào, tế bào tua và nguyên tim miễn dịch. Nên lần sau có ai nói bạn không ai yêu thương, hãy bật video này lên, chỉ vào tay nói. Đây nè, bên trong tôi có cả tiểu đội Marvel đang bảo vệ tôi 24/7. Nếu bạn thấy video này làm bạn cười một mình hay cười chảy nước mắt vì xúc động, thì đừng quên like cái nhẹ, share cho người cũng từng thấy cô đơn. Và subscribe chăm channel, vì ở đây, chúng mình tin rằng yêu bản thân bắt đầu từ việc hiểu mình thiệt kỹ, kể cả những chiến sĩ tí hon trong máu. Hẹn gặp lại ở video sau nơi chúng ta tiếp tục khám phá cơ thể mình theo cách vui nhộn nhất.